Tôi là một người lính Sài Gòn, năm ấy vừa 23 tuổi. Nhiều khi tôi tự hỏi, đời mình đã bắt đầu vỡ vụn từ ngày nào? Có lẽ là từ cái buổi sáng tháng 4, khi tôi nhìn lá cờ hạ xuống, nghe tin đầu hàng đọc trên đài phát thanh. 40 mấy năm đã trôi qua, vậy mà mỗi lần nhắm mắt, những hình ảnh ấy vẫn quay về như một cuốn phim cũ. Tôi không còn trẻ, tóc đã bạc, nhưng ký ức của một người lính năm ấy thì chưa bao giờ phai. Tuổi trẻ bị kéo đi. Tôi sinh ra ở một xóm nhỏ bên sông Đồng Nai. Cha tôi là công chức quan, mẹ thì buôn thúng bán bân ngoài chợ. Tuổi thơ của tôi yên ả, chỉ có sách vở, dòng sông và tiếng cười của con bé hàng xóm tên Mai. Chúng tôi lớn lên bên nhau. Tôi từng nghĩ tương lai mình sẽ làm thầy giáo, cưới Mai về, cất một căn nhà nhỏ với dàn hoa giấy trước hiên. Nhưng rồi năm 1972, giấy gọi nhập ngũ đến. Tôi nhìn mẹ khóc thầm, cha thì lặng im, còn Mai thì bặm môi không nói. Thế là tôi khoác ba lô lên đường, trở thành lính bộ binh. Những ngày trong quân ngũ, tôi nhớ mãi ngày đầu cầm súng M16, nặng và lạnh. Tôi còn nhớ cái mùi dầu súng ngai ngái bám vào tay cả tuần không rửa hết. Đêm đầu trong doanh trại, tôi nằm nghe tiếng côn trùng, nghe thằng bạn cùng giường trở mình thở dài. Trong đầu tôi chỉ có một câu hỏi: liệu mình có sống nổi để trở về? Nhưng rồi tôi cũng quen. Đồng đội của tôi đủ mọi hạng người. Cậu sinh viên chưa ra trường, anh thợ máy, chú nông dân mới cưới vợ. Chúng tôi, những thằng thái trẻ, buộc phải biến nỗi sợ thành sự gan lì. Có đêm hành quân rình rậm, bụng đói cồn cào, chúng tôi chia nhau nắm cơm khô. Thằng Tính xé đôi chén cơm mắm, dúi phần lớn cho tôi, cười khì: mày gầy nhom như cái sậy, ăn đi, mai còn phải gác với tao. Cái chén cơm nắm chia đôi ấy, sau này trong trại cải tạo, tôi nhớ nhiều hơn cả những bữa tiệc thi soạn một đời chưa từng có. Hẹn từ rực lửa. Năm 1975, chiến sự dồn dập, tình Pleiku, Huế, Đà Nẵng thất thủ ập về từng ngày. Chúng tôi nghe mà tim thắt lại. Doanh trại càng lúc càng rối, sĩ quan thì hô hào giữ tinh thần. Nhưng sau những khẩu hiệu, chúng tôi vẫn thấy nỗi sợ hãi dâng đầy. Ngày 28 tháng 4, phi trường Tân Sơn Nhất bị pháo kích. Tôi còn nhớ tiếng nổ rung cả mặt đất, khói bốc mù trời. Sáng 29, Sài Gòn hỗn loạn. Người dân chen nhau ra cảng, ra phi trường. Tin đồn lan đi, Mỹ đang di tản. Chúng tôi, những thằng lính trẻ, đứng gác cổng doanh trại mà lòng hoang mang đến lạc nhịp. Đêm đó Tính lại lôi cây guitar cũ, thứ mà nó mang theo từ nhà ra. Dưới ánh trăng lờ mờ, nó khảy từng giây, hát khe khẽ: anh đi về đâu hỡi em, có nhớ người lính chiến trường xưa. Tiếng hát rung rung, chẳng ai thuộc trọn lời, nhưng cả tiểu đội im lặng, ngồi nghe như để giữ lại chút gì ấm áp cuối cùng. 30 tháng 4, buổi sáng thành phố như nghẹt thở. Đến trưa, tin đầu hàng phát ra, lá cờ vàng kéo xuống. Tôi buông cây súng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy tuổi trẻ mình cũng rơi theo. Một số bạn tôi chạy ra cảng, tìm tàu rời đi. Có đứa quăng súng, trốn về quê. Còn tôi đứng sững giữa sân doanh trại, nhìn cây guitar cũ vỡ nát dưới đất, lòng trống rỗng. Những năm sau, tôi bị đưa đi học tập cải tạo. Nhiều tháng ngày lao động, ăn uống kham khổ, bệnh tật dày vò. Đêm nằm trên sàn tre, tôi nhắm mắt và nhớ về những đêm gác chung chiến hào. Nhớ chén cơm dì đôi, nhớ khi đàn guitar cũ, nhớ tiếng hát dưới ánh trăng, giọng hát chung rung mà dây dứt. Có lẽ chính tình bạn thời loạn ấy đã giữ tôi sống sót qua những tháng ngày tăm tối. Giờ đây khi tóc đã bạc, tôi vẫn tự hỏi, điều gì còn lại sau cuộc chiến? Quê hương tôi thay đổi, bạn bè tan tác, người đi kẻ ở. Nhưng có một điều không bao giờ mất là tình đồng đội trong những năm tháng lửa đạn. Đêm nay, tôi kể lại câu chuyện này, không phải để than trách hay đổ lỗi, mà để nhắc nhớ về một thời tuổi trẻ. Một thời mà giữa cái chết và sự sống, chúng tôi vẫn biết chia nhau chén cơm, vẫn hát cùng nhau dưới ánh trăng, vẫn nắm tay nhau gác chung một chiến hào. Và đó cũng chính là câu chuyện tôi sẽ kể cho các bạn trong tập tiếp theo. Những đêm gác chung chiến hào, nơi tình bạn lính trở thành sợi dây cứu rỗi trong chiến tranh. Tập 2. Những đêm gác chung chiến hào. Có những điều trong cuộc đời
Càng về sau, càng thấm thía. Nhất là khi bóng đêm buông xuống và ta ngồi một mình giữa miền đất lạ. Hình ảnh hiện về rõ ràng nhất trong ký ức tôi không phải là những cuộc hành quân dồn dập, không phải tiếng đạn bom nổ rền, mà lại là những đêm gác chung trong chiến hào, nơi tình bạn và tình đồng đội được vun đắp bằng những điều giản dị đến lạ thường. Tôi vẫn nhớ rất rõ cái mùa khô năm ấy, rừng cao su rụng lá vàng, gió xào xạc như tiếng thở dài của đất trời. Chúng tôi, những thằng lính trẻ, vừa trải qua một ngày dài càn quét mệt rã rời. Buổi chiều về, ai nấy lưng áo ướt đẫm mồ hôi, đôi giày bết đầy bùn đất. Ăn vội được bữa cơm dã chiến, đứa nào cũng ngã lưng xuống võng mà chợp mắt. Nhưng rồi, khi hoàng hôn trôi qua, trời chuyển sang màu tím than, cũng là lúc phiên gác bắt đầu. Chiến hào chúng tôi đào cạn thôi, sao vừa đủ cho thân người nắp được. Đêm nào cũng phải chia ca, một nhóm gác, một nhóm nghỉ. Tôi thường được phân với thằng Hòa, thằng bạn cùng đơn vị, bằng tuổi, cùng nhập ngũ một đợt. Nó người gốc miền Tây, giọng nói cứ kéo dài, nghe lúc nào cũng ngọt như mía lùi. Cái chất giọng đó, trong những đêm gió lạnh giữa rừng, lại như sưởi ấm cả chiến hào. Chén cơm chia đôi. Bữa cơm lính thời đó thì có gì đâu, cơm gạo sấy, thêm miếng cá khô kho mặn, hoặc khi may mắn thì được tí thịt hộp. Ấy thế mà, mỗi lần đi gác, hai đứa lại chia nhau một lon cơm nguội còn sót lại. Có hôm, tôi đang đói cồn cào, Hòa lại lặng lẽ đẩy phần cơm sang phía tôi, cười cười bảo: "Ăn đi, mày gầy nhom, coi bộ gió thổi bay mất, tao ăn ít cũng được." Tôi biết bụng nó cũng đói như tôi, nhưng chẳng hiểu sao lúc ấy lại nghẹn ngào, chẳng nuốt nổi. Chén cơm chia đôi nơi chiến hào, có khi còn quý hơn mâm cao cổ đầy ở đời thường. Nó không chỉ là miếng ăn, mà là cái nghĩa, cái tình giữa hai thằng lính trẻ, biết đâu ngày mai còn, ngày kia mất. Có đêm, gió rít qua tay, bụng đói cồn cào, tôi cắn hạt cơm nguội mà cảm giác như đang nhai hạnh phúc, vì bên cạnh vẫn còn thằng bạn đồng cam cộng khổ, vẫn còn tiếng thở đều trong đêm dài. Những bữa cơm như thế, sau này nhớ lại, tôi cứ tự hỏi, trong cuộc đời này, còn có mấy lần ta chịu ngồi chia đôi chén cơm với một người khác mà thấy lòng nhẹ bẫng, không hề tính toán hơn thua. Cây đàn cũ. Trong tiểu đội, có một báu vật đặc biệt, một cây đàn guitar cũ kỹ, nứt nẻ, được anh Sáu, người lính quê Bình Định mang theo. Không ai hiểu sao giữa bom đạn, anh lại cố giữ được nó. Dây đàn thì lỏng, mặt đàn trầy trụa, nhưng đêm nào rảnh, anh Sáu cũng ôm đàn, gảy vài tiếng cho anh em nghe. Có lần, trong ca gác khuya, khi sương phủ dày đặc, anh Sáu len lén ngồi sát mép chiến hào, bấm mấy hợp âm đơn giản. Tiếng đàn vang lên khe khẽ, như sợ kinh động cả khu rừng. Hòa nhắm mắt, ngả lưng, khẽ hát theo mấy câu ca quen thuộc. Người lính trẻ xa nhà, nhớ quê hương thiết tha. Giọng nó rung rung, lẫn trong gió. Tôi ngồi kế bên, bàn tay vẫn nắm chặt khẩu súng, nhưng lòng thì trùng xuống. Bao nhiêu nỗi mệt nhọc tan biến, chỉ còn lại chút gì đó bình yên trong tim. Cây đàn cũ ấy chẳng ai dám gọi là hay, nhưng với chúng tôi, nó là tiếng vọng của quê nhà, là chứng nhân của những đêm chiến hào tràn ngập tình người. Sau này, có lận đàn đứt dây, cả đơn vị lùng sục tìm bằng được một sợi kẽm mỏng để thay. Người lính thời chiến thiếu thốn đủ thứ, vậy mà nhất định không để tiếng đàn biến mất giữa rừng. Ca khúc lính hát dưới ánh trăng. Đêm rừng khi mây tan, trăng lên, ánh sáng bạc rải xuống mặt đất, in bóng những tán cây thành những vệt dài. Chúng tôi ngồi trong chiến hào, có khi chẳng nói gì, chỉ lắng nghe tiếng dế kêu, tiếng lá khô xào xạc. Nhưng cũng có những đêm, cả tiểu đội bỗng hứng chí, đồng loạt cất tiếng hát. Không cần nhạc, không cần lời chuẩn, mỗi người hát một câu, chồng chéo lên nhau, nhưng lạ thay lại thành hòa âm mộc mạc. Chúng tôi hát về quê hương, hát về mẹ già, hát những bản tình ca của lính mà ai cũng không nhớ chính xác tên. Tôi nhớ nhất một lần, Hòa đứng hẳn lên, tay vung vẩy, hát to đến nỗi anh chỉ huy phải nhắc khẽ: "Nhỏ thôi, lộ vị trí bây giờ." Cả đám ôm bụng cười rủ, nhưng rồi im bặt, nghe lòng lặng đi. Bởi ai cũng hiểu, biết đâu đây là lần cuối cùng còn được hát chung một bài dưới cùng một vầng trăng. Ánh trăng nơi chiến hào khác lạ lắm. Nó không chỉ soi sáng bầu trời, mà còn soi rõ cả tâm hồn người lính. Giữa bóng tối mịt mùng,
Giữa sự mong manh của kiếp người, chúng tôi bấu víu vào những khúc ca, như bấu víu vào chút niềm tin rằng ngày mai vẫn còn. Tình bạn thời loạn. Những đêm gác ấy, chúng tôi nói với nhau nhiều điều. Có hôm, chuyện quê nhà, thằng thì kể về con sông sau vườn, thằng thì nhớ mùi cơm mẹ nấu, thằng thì mơ được ôm vợ con trở lại. Có hôm, chẳng nói gì nhiều, chỉ thỉnh thoảng chạm vai nhau, hay im lặng truyền nhau điếu thuốc. Tôi và Hòa, hai thằng lính trẻ, tựa lưng vào nhau dưới chiến hào. Bao nhiêu năm rồi, hình ảnh ấy vẫn yên sâu trong trí nhớ. Tôi nhớ cả ánh mắt nó nhìn tôi khi đạn pháo nổ xa xa, bình thản nhưng chất chứa nỗi niềm. Chúng tôi đã cùng nhau chia nửa chén cơm, lắng nghe cùng một điệu đàn, cất giọng trong cùng một ca khúc. Và hơn hết, đã cùng nhau giữ trọn niềm tin giữa những tháng ngày sống chất kề bên. Có người bảo tình bạn thời loạn mới thật sự bền chặt, vì nó được thử thách giữa ranh giới của sự mất còn. Tôi tin điều đó, bởi đến tận bây giờ, bao nhiêu năm sau chiến tranh, tôi vẫn nhớ Hòa như nhớ một phần đời không bao giờ phai. Khép lại một đêm gác. Khi trời hửng sáng, tiếng chim rừng gọi nhau ríu rít, sương tan dần trên ngọn cỏ. Chúng tôi kết thúc ca gác, bàn giao cho nhóm khác. Về lại võng, nằm vật xuống, nhưng trong lòng không phải là mệt mỏi, mà lại nhẹ nhõm lạ thường. Bởi sau một đêm dài, chúng tôi biết rằng mình vừa trải qua một khoảnh khắc quý giá, khoảnh khắc tình bạn và tình đồng đội thắp sáng cả chiến hào. Những đêm gác ấy, những chén cơm chia đôi, những khúc ca dưới ánh trăng, tất cả chỉ còn lại trong ký ức. Nhưng chính chúng đã tạo nên sức mạnh để chúng tôi đi tiếp, để không gục ngã giữa bom đạn. Và rồi, có một ngày định mệnh, chúng tôi phải đối diện với sự chia tay không mong muốn. Một ngày mà tôi sẽ không bao giờ quên. Ngày đã khắc sâu vào trái tim tôi nỗi mất mát lớn nhất của đời lính. Tập 3, Ngày chia tay định mệnh, sẽ kể lại câu chuyện ấy. Có những ngày mà chỉ cần nghe em nhắc đến, lòng tôi lại rung lên như vừa chạm vào vết thương chưa bao giờ lành. Ngày 30 tháng 4 năm 1975 là một ngày như thế. Nó không chỉ khép lại một cuộc chiến dài đằng đẵng, mà còn khép lại cả tuổi trẻ, tình bạn và cả một phần đời của tôi. Đó là ngày chúng tôi chia tay nhau. Những người lính trẻ từng nằm chung chiến hào, hát cùng một khúc ca dưới ánh trăng, chia nhau chén cơm trong đói khát. Buổi sáng Sài Gòn ấy, tôi vẫn nhớ rõ buổi sáng hôm đó. Trời Sài Gòn trong vắt, nắng như mực ong rót xuống những con đường còn vương bụi chiến tranh. Nhưng trong lòng mỗi người, không một ai bình thản. Tin tức dồn dập tràn về, xe tăng đã tiến sát, bộ chỉ huy rút lui, đơn vị này tan rã, đơn vị kia buông súng. Không còn kỷ luật, không còn hàng ngũ, không còn gì níu giữ. Trong doanh trại, anh em nhốn nháo như ông vỡ tổ. Người gom vội ba lô, người khóc thầm nhớ đến vợ con, người thì cắm đầu chạy ra cổng. Tôi đứng giữa khung cảnh hỗn loạn ấy mà thấy lòng quặn thắt. Bao nhiêu đêm chiến hào, bao nhiêu lần sống chết kề bên. Vậy mà đến cuối cùng, chúng tôi lại tan tác như những chiếc lá khô trước gió. Hoa, thằng bạn thân của tôi, ngồi lặng ở góc sân, tay vẫn cầm cây đàn cũ. Nó gãy vài nốt rung rung, rồi nhìn tôi, giọng ngàn nghẹn. Vậy là hết rồi mày ơi. Tôi không trả lời. Chẳng có lời nào đủ để gọi tên nỗi ngổn ngang ấy. Chỉ biết nhìn thẳng vào đôi mắt nó, nơi ánh sáng của tuổi trẻ đang lụi dần. Khoảnh khắc tan hàng. Mệnh lệnh buông súng được truyền xuống. Một tiếng thở dài chạy dọc hàng quân. Dài và nặng, như đè sụp cả bầu trời. Anh em vứt súng xuống đất. Tiếng kim loại chạm nhau chát chúa, nghe như những tiếng nấc nghẹn. Tôi thấy một người lính già cởi mũ, đặt ngay ngắm xuống, rồi quỳ xuống khóc. Tôi thấy những khuôn mặt trẻ măng, còn lấm tấm mụn tuổi dậy thì, bàng hoàng, chẳng hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Và tôi thấy Hòa, mắt đỏ hoe, nhưng vẫn cố gượng cười, nói với tôi: Thôi, còn sống là may rồi, cái gì tới thì phải tới thôi. Nói vậy, nhưng tay nó run đến mức không cài nổi khuy áo. Tôi bước lại, khẽ đặt tay lên vai nó.
Lần đầu tiên, chúng tôi không còn là những thằng lính gác đêm đầy tự tin nữa, mà chỉ là hai thằng trai trẻ lạc lõng giữa một cơn bão lịch sử quá lớn. Những con đường chia ly. Từ buổi sáng hôm ấy, bạn bè trong đơn vị tản mát. Người bị đưa đi trại cải tạo, kẻ tìm đường vượt biên, kẻ về quê cày ruộng, kẻ ở lại Sài Gòn mưu sinh bằng đủ nghề. Không ai còn là chính mình nữa. Tôi bị giữ lại, rồi vài tuần sau mới được về quê. Hòa thì bị bắt đi trại cải tạo tận ngoài Bắc. Chúng tôi chia tay nhau vội vã trên bến xe lam cũ, nơi từng đoàn người chen chúc tìm lối về. Nó nắm chặt tay tôi, nói thật nhanh. Có dịp, tao sẽ viết thư. Ráng giữ mình nghe mày. Tôi gật, cổ họng nghẹn ứ, không thốt nên lời. Chỉ biết nhìn theo bóng nó khuất dần giữa biển người. Không ngờ, đó là lần cuối cùng tôi còn thấy nó. Thời gian sau, tôi viết cho Hòa mấy lá thư, gửi theo địa chỉ trại cải tạo mà tôi nghe phong thanh được. Trong thư, tôi kể rằng tôi vẫn còn sống, rằng tôi vẫn nhớ những đêm gác chung chiến hào, rằng tôi còn giữ mãi hình ảnh nó ôm cây đàn cũ hát dưới trăng. Tôi viết nhiều lắm, mà tay run, nước mắt rơi đầy trang giấy. Nhưng thư đi, rồi im lặng, không có hồi âm. Có người bảo thư bị thất lạc, có người bảo tù nhân không được nhận thư, có người bảo Hòa đã chuyển trại. Tôi chẳng biết đâu là thật, chỉ biết chờ mãi rồi tuyệt vọng. Những lá thư không bao giờ đến tay, như những chiếc lá rơi xuống dòng sông, trôi đi vô định. Mỗi lần nhớ lại tôi thấy đau nhói như chính một phần đời mình bị bỏ quên đâu đó, không sao tìm lại được. Bạn bè tản mát bốn phương. Sau ngày 30 tháng 4, cả thế hệ lính trẻ của chúng tôi tan tác. Có đứa vượt biên bằng thuyền trôi dạt đến Mỹ, Úc, Canada. Nghe đâu có đứa chết giữa biển, xác chẳng bao giờ tìm thấy. Có đứa ở lại quê, sống cuộc đời lam lũ, nửa đời vẫn chưa dám nhắc lại chuyện cũ. Còn tôi, mấy chục năm rồi, vẫn ở nơi này. Mỗi lần nghe đâu đó có người lính cũ định cư hải ngoại về thăm, tôi lại lần tìm, hỏi thăm, mong biết tin Hòa. Nhưng tuyệt nhiên, chẳng có manh mối nào. Có lần, một người bạn cũng đơn vị kể, hình như nó đã vượt biên sau khi ra trại. Nhưng vượt có thành công hay không, chẳng ai biết. Thế là bao năm nay, trong tôi chỉ còn lại một dấu chấm lửng, nỗi nhớ thương không hồi kết. Ngày trở lại chiến hào xưa. Một lần, sau nhiều năm, tôi tìm về lại vùng đất cũ, nơi ngày xưa chúng tôi từng đào chiến hào, từng chia nhau chén cơm. Bây giờ, cây rừng mọc tùm, chiến hào lấp dần theo thời gian. Tôi đứng đó, ngẩng đầu nhìn ánh trăng rọi qua tán lá, bất giác nghe văng vẳng đâu đây tiếng đàn guitar cũ, tiếng hát rung rung của Hòa. Tôi thấy như nó vẫn đang ngồi bên cạnh, mỉm cười bảo, mày ăn đi, tao còn no mà. Nước mắt chảy dài trên má. Đã bao nhiêu năm rồi, tôi vẫn không thể quên. Tình bạn thời loạn, có khi ngắn ngủi, nhưng in sâu đến tận cùng tim óc. Lời nhắn gửi cho bạn cũ. Hòa ơi, nếu mày còn ở đâu đó ngoài kia, nếu có ngày tình cờ nghe được câu chuyện này, tao chỉ muốn mày biết, tao chưa bao giờ quên mày. Những đêm gác chung chiến hào, chén cơm chia đôi, cây đàn cũ, ca khúc lính hát dưới ánh trăng, tất cả tao vẫn nhớ như in. Dù bao nhiêu năm trôi qua, dù mỗi người một phương trời, tao vẫn coi mày là thằng bạn thân nhất của đời lính. Ngày chia tay định mệnh ấy, chúng ta đã mất nhau, nhưng trong ký ức tao, tình bạn thời loạn sẽ không bao giờ chết. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, lịch sử gọi đó là ngày thống nhất, ngày đất nước sang trang, nhưng với chúng tôi, những người lính trẻ năm ấy, đó còn là ngày chia tay định mệnh. Chia tay bạn bè, chia tay tuổi trẻ, chia tay cả một phần đời không bao giờ trở lại. Từ đó, những lá thư viết đi chẳng bao giờ đến tay nhận, những khúc hát chỉ còn vang vọng trong ký ức. Nhưng có một điều tôi tin chắc, tình bạn giữa những người lính trong cơn binh lửa là thứ vĩnh viễn, không ai có thể xóa nhòa. Tập 4. Hành trình lưu lạc xứ người. Phần 1. Bước chân rời quê, đến trại tị nạn. Tôi còn nhớ rất rõ cái buổi chiều năm ấy.
khi chiếc ghe gỗ ộp ẹp chở hơn 50 con người rời khỏi cửa biển Gò Công. Mặt trời đỏ ối như giọt máu đang loang dần xuống cuối chân trời. Sóng biển vỗ vào mạn ghe, dập dềnh như muốn nuốt chửng tất cả. Trên ghe có tiếng trẻ con khóc nhặt, tiếng người mẹ vỗ về run rẩy. Mùi mồ hôi, mùi muối mặn, mùi dầu hôi hòa quyện, khiến cả không gian ngột ngạt. Tôi ngồi ở mạn sau, ôm chặt cái túi vải nhỏ. Trong túi chẳng có gì nhiều, chỉ vài bộ quần áo cũ, gói cơm nắm vội và một bức ảnh đã ố vàng chụp tôi cùng người bạn năm nào trong buồng ngủ. Bức ảnh ấy tôi cất kỹ, như một mảnh ký ức còn sót lại sau ngày 30 tháng 4. Ngày ấy, bạn bè tản mát, kẻ đi cải tạo, kẻ mất tích, kẻ lặng lẽ vượt biên như tôi hôm nay. Biển đêm đen kịt, những ngọn sóng như bức tường dựng đứng. Trẻ nhỏ nôn ngoẹ, người lớn mặt mày thất thần. Ai cũng cầu nguyện, không biết mai mình còn sống mà nhìn thấy ánh sáng hay không. Tôi nhìn lên trời, thấy những ngôi sao xa xôi mà trong lòng nghe nhoi nhói. Ở một nơi nào đó dưới bầu trời này, có lẽ người bạn năm ấy của tôi cũng đang ngẩng đầu nhìn sao, hay là đang bị giam trong một trại cải tạo heo hút rừng sâu. Chuyến đi dài dằng dặc, ghe dạt vào một hòn đảo ngoài Malaysia. Chúng tôi bị đưa vào trại tị nạn. Trại đông nghẹt, chỉ vài căn lều tạm bợ, mái tôn rỉ sét. Ban đêm, muỗi vằn bu kín, nhiều người bị sốt rét, nằm la liệt. Tôi trải tấm chiếu sách, nót tạm lãnh áo, rồi ngả lưng, nghe rõ tiếng tim mình đập. Ở trại, chúng tôi chia nhau từng chén cơm, từng muỗng canh loãng. Có những hôm, tôi ngồi nhìn mưa dội xuống mái tôn mà nhớ đến những đêm hành quân năm nào. Ngày ấy, giữa chiến hào, tôi đã từng cùng bạn bè chia nhau nắm cơm vắt, một chút cá khô mà thấy lòng ấm. Giờ đây, giữa hàng ngàn người tha hương, sao nỗi cô đơn lại quặn thắt đến thế? Nhưng rồi, giữa khổ cực, tôi cũng nhìn thấy một thứ ánh sáng. Đó là những ánh mắt cùng quê, những bàn tay chìa ra giúp đỡ. Một bà cụ cho tôi miếng khoai luộc. Một đứa bé cười toe toét khi tôi bày nó cách gấp con thuyền giấy. Những điều nhỏ bé ấy làm tôi tin rằng mình còn có thể gượng đứng. Ngày nhận giấy bảo lãnh, tôi ngồi lặng đi. Người em họ ở Mỹ đã lo thủ tục. Tôi sắp rời trại, đến một đất nước xa lạ. Trong lòng vừa nhẹ nhõm vừa nặng trĩu. Nhẹ vì thoát cảnh bấp bênh, nặng vì biết rằng từ nay tôi sẽ trôi dạt xa hơn quê nhà, xa hơn bạn bè năm cũ. Phần 2. Ngày đặt chân đến đất mới. Máy bay hạ cánh xuống California. Khi bước ra khỏi sân bay, gió lạnh tạt vào mặt, khiến tôi rùng mình. Trời cuối thu, những hàng cây rụng lá vàng, đường phố rộng thênh thang, xe cộ chạy vùn vụt. Tôi nhìn quanh, thấy những bảng hiệu toàn chữ tiếng Anh mà lòng chới với. Người em họ đón tôi bằng nụ cười ấm áp, nhưng trong lòng tôi vẫn ngợp. Nhà em ở khu chung cư chật hẹp, nhưng so với trại tị nạn thì quả là thiên đường. Đêm đầu tiên, tôi nằm trên chiếc giường nệm mềm, nghe tiếng lò sưởi rì rì mà trào nước mắt. Bao năm chiến tranh, tôi từng nằm trên đất ẩm, trong hầm hào với súng kê đầu. Giờ đây, tôi nằm trong một ngôi nhà xa lạ, nhưng trái tim tôi vẫn bập bùng ký ức cũ. Ngày hôm sau, em đưa tôi đi chợ. Tôi hoa mắt trước những kệ hàng đầy ắp, bánh mì, sữa, trái cây, thịt cá. Tôi ngỡ ngàng nhìn chai Coca đỏ rực, hộp ngũ cốc sáng màu. Ở quê nhà sau ngày mất nước, người ta chen chúc xếp hàng mua từng ký gạo mốc, từng lít dầu hôi. Còn ở đây, hàng hóa nhiều vô kể, chỉ có điều tôi không có tiền. Điều làm tôi sợ hãi nhất chính là ngôn ngữ. Tôi không hiểu họ nói gì, chỉ vài tiếng hello, thank you mà cũng lúng túng. Tôi nhớ có lần đi xe buýt, tài xế hỏi gì đó, tôi ấp úng không trả lời được, rồi ông ta cau mày xua tay. Tôi xuống xe, lòng ê chề. Ngày ấy, tôi đã từng chỉ huy cả trung đội, nói một tiếng là anh em răm rắp nghe theo. Vậy mà ở xứ người, tôi trở thành kẻ câm lặng. Tôi đến,
Tôi ngồi ở ban công nhìn xuống phố. Đèn xe sáng như sao xa. Người ta vội vã đi lại, chẳng ai quan tâm đến tôi. Tôi thấy mình như hạt cát trôi giữa sa mạc. Nhưng giữa nỗi cô đơn ấy, hình ảnh người bạn năm xưa lại hiện về. Tôi nhớ gương mặt bạn khi chia nhau điếu thuốc trong đêm gác. Tôi tự nhủ, nếu còn sống, chắc giờ này bạn cũng tha hương như tôi. Biết đâu ở một góc phố nào đó trên đất Mỹ, bạn đang ngồi, cũng nhớ về tôi như tôi nhớ bạn. Những năm đầu mưu sinh, những ngày kế tiếp, tôi bắt đầu đi làm thuê. Công việc đầu tiên là rửa chén trong một nhà hàng Tàu. Tay tôi run run khi cầm miếng bùi nhùi chà lên lớp mỡ bám chặt trên chảo. Nước nóng bốc hơi nghi ngút, da tay nứt nẻ. Chủ quán nói tiếng Quảng, dặn dò liên hồi. Tôi chẳng hiểu, chỉ nhìn vào ánh mắt cau có mà đoán. Ca làm kéo dài 10 tiếng. Đêm về tôi lê bước trên đường, hai chân rã rời. Nhưng rồi, cầm trên tay tấm check đầu tiên, 300 đô, tôi vừa mừng vừa buồn. Mừng vì có tiền, buồn vì nhớ ngày xưa. Ngày ấy đồng lương lính chẳng bao nhiêu, nhưng ít ra tôi còn đứng thẳng, mặc quân phục, có đồng đội, có lý tưởng. Giờ đây, tôi cúi đầu rửa chén, như một kẻ xa lạ với chính mình. Sau đó tôi xin được vào hãng may. Công việc nhẹ hơn, nhưng vẫn nặng nhọc. Tiếng máy may rền rĩ suốt ngày. Tôi ngồi cạnh những người Việt khác, đa số là phụ nữ. Có chị thỉnh thoảng đưa tôi hộp cơm, bảo, anh ăn đi, nhìn anh gầy quá. Tôi cười, gật đầu mà thấy sống mũi cay. Có lần tôi làm chậm, bị quản đốc Mỹ mắng xối xả. Ông ta nói gì tôi chẳng hiểu, chỉ nghe giọng to, bàn tay chỉ trỏ. Tôi đứng lặng, tim nhói buốt. Trong khoảnh khắc ấy, tôi lại nhớ về chiến trường. Ngày ấy, trước tiếng quát tháo của cấp trên, tôi còn thấy tự hào vì mình là lính. Còn hôm nay, tôi chỉ thấy mình nhỏ bé, bất lực. Thế nhưng tôi vẫn cắn răng chịu đựng. Tôi tự nhủ, còn sống là còn hy vọng. Tôi gom góp từng đồng, gửi chút ít về cho gia đình còn ở quê. Mỗi khi viết thư về, tôi cố tỏ ra mạnh mẽ. Anh sống tốt, em đừng lo. Nhưng gấp lá thư lại, nước mắt tôi lại rơi. Có những đêm tan ca, tôi bước ra ngoài, nhìn thành phố Mỹ lộng lẫy ánh đèn. Tôi đứng lặng, nghe tiếng gió rít qua tai, và trong lòng thì vang vọng câu hát lính năm nào. Anh đi, anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương. Sau mấy tháng đi làm, tôi hiểu ra một điều. Nếu không học tiếng, tôi mãi chỉ là kẻ đứng ngoài cánh cửa của xã hội này. Vậy là, dù đã ngoài 30, tôi ghi danh học lớp ESL, English as a Second Language, ở một trường cộng đồng. Những buổi tối mùa đông, sau ca làm mệt nhòi, tôi khoác thêm chiếc áo mỏng, xách cặp đi bộ đến lớp. Phòng học sáng đèn, bàn ghế gỗ ngay ngắn, cô giáo tóc vàng nở nụ cười thân thiện. Nhưng khi cô viết lên bảng những chữ cái lạ hoắc, tôi thấy đầu óc quay cuồng. Tôi tập đánh vần ship với sheep mà cứ lẫn lộn. Một lần cô bảo đọc là beach, tôi run run thành beach. Cả lớp cười ồ. Tôi nóng bừng mặt, toát mồ hôi, ngồi thụt xuống ghế. Nhưng rồi nhìn cô giáo gật gù, giơ ngón tay cái động viên, tôi cũng cười gượng. Đêm ấy về, tôi mở cuốn tập cũ, viết đi viết lại từng chữ, đánh mỏi cả tay. Học tiếng không chỉ là học chữ, đó còn là học cách sống một cuộc đời mới. Lần đầu tiên, tôi dám bước vào tiệm McDonald's, đứng trước quầy order. Tôi run đến mức không thốt nên lời. Cuối cùng, tôi lắp bắp, "One hamburger, please." Cô bán hàng mỉm cười. "Hamburger hả?" Tôi gật đầu lia lịa. Lúc nhận phần ăn, tim tôi đập thình thịch. Tôi ngồi xuống cắn miếng bánh khô khóc, mà trong lòng dâng trào niềm vui trẻ con. Mình đã tự gọi món bằng tiếng Anh rồi. Ngoài giờ học, tôi tập nói chuyện với mấy đứa nhỏ trong khu chung cư. Chúng cười khúc khích khi nghe tôi phát âm sai, nhưng chúng dạy tôi. "No, uncle, say it like this." Tôi nhắc lại và thấy lòng nhẹ nhõm. Ở xứ người,
đôi khi trẻ thơ lại là thầy. Có lần trên xe buýt, một cụ già Mỹ ngồi cạnh bắt chuyện. Tôi nghe được lỏm bỏm vài chữ, cố gắng ghép nghĩa. Cụ kể về thời trẻ đi lính ở Hàn Quốc. Tôi không nói được nhiều, chỉ mỉm cười rồi chìa cho cụ điếu thuốc. Cụ bắt lấy, châm lửa và chúng tôi ngồi im, phả khói vào không gian. Không cần nhiều lời, tôi thấy trong ánh mắt cụ có điều gì đó giống mình. Những người lính già ở đâu cũng mang một nỗi niềm. Những tháng năm ấy, học tiếng vừa là cực hình, vừa là lối thoát. Mỗi chữ mới học được như một viên gạch. Tôi xếp dần để xây cây cầu bắc từ quá khứ đến hiện tại, từ quê nhà sang đất khách. Phần 5. Tình yêu và mái ấm mới. Giữa những chuỗi ngày mưu sinh, tôi gặp nàng, một cô gái Việt, cũng sang Mỹ theo diện bảo lãnh. Nàng làm chung hãng may, dáng người nhỏ nhắn, đôi mắt hiền, giọng nói mang âm sắc miền Trung. Ban đầu, chúng tôi chỉ chào nhau. Nhưng rồi một buổi trưa, khi tôi ngồi ăn hộp cơm nguội, nàng đến ngập ngừng đưa thêm quả trứng chiên. Anh ăn thêm đi, nhìn anh gầy quá. Tôi sững sờ, ấp úng cảm ơn. Từ hôm đó, chúng tôi bắt đầu trò chuyện. Nàng kể những ngày vượt biển, kể chuyện gia đình còn ở quê. Tôi lắng nghe như tìm thấy tiếng đồng vọng trong lòng. Chúng tôi yêu nhau đơn sơ, không hoa mỹ. Những buổi cuối tuần dắt nhau ra công viên, ngồi nhìn lũ trẻ nô đùa. Tôi kể cho nàng nghe về thời tôi đi lính, về người bạn năm xưa đã mất liên lạc. Nàng im lặng, chỉ nắm tay tôi thật chặt. Rồi chúng tôi cưới nhau. Đám cưới nhỏ trong nhà thờ Việt Nam, vài chục đồng hương đến dự. Tôi mặc bộ vest thuê, nàng trong chiếc áo dài trắng. Khi cha xứ hỏi, con có đồng ý? Thì tôi nhìn nàng, và trong giây phút ấy, tôi tin rằng mình có thể bắt đầu lại. Ngày con trai đầu lòng ra đời, tôi run rẩy bế đứa bé đỏ hỏn trên tay. Nó o oe khóc, bàn tay bé xíu nắm lấy ngón tay tôi. Tôi nghẹn ngào, con ơi, từ nay ba sẽ sống vì con. Nhưng rồi niềm hạnh phúc ấy xen lẫn một nỗi buồn mơ hồ. Thằng bé lớn lên, gọi tôi là Daddy thay vì là ba. Mỗi lần nghe nó bi bô, tôi vừa mỉm cười, vừa nghe lòng nhói. Tôi biết một phần quê hương đã rơi rớt, bị thay bằng ngôn ngữ mới, văn hóa mới. Dù vậy, mái ấm nhỏ đã cứu rỗi tôi. Sau những giờ làm mệt nhoài, tôi trở về nhà, thấy tiếng vợ gọi, tiếng con cười, mà trái tim bớt trống trải. Nhưng đêm về, khi mọi người đã ngủ, tôi lại ngồi thừ bên bàn, mở ngăn tủ, rút ra bức ảnh cũ. Gương mặt người bạn năm xưa nhìn tôi qua lớp giấy ố vàng. Tôi thầm thì, mày ở đâu rồi? Có còn sống không? Phần 6. Ký ức lính, bạn cũ trong giấc mơ. Những năm tháng trôi đi, tôi đã quen với nhịp sống nơi xứ người. Ban ngày đi làm, tối về lo cho gia đình. Nhưng có một điều không bao giờ biến mất. Ký ức lính, nó như bóng ma, theo tôi trong từng giấc ngủ. Có những đêm, tôi mơ thấy mình trở lại chiến hào. Trăng treo lơ lửng, soi xuống gương mặt bạn tôi. Chúng tôi chia nhau điếu thuốc, nghe xa xa tiếng đại bác vọng lại. Bạn cười, ngày mai chắc lại hành quân nữa. Tôi gật đầu, siết chặt tay súng. Nhưng rồi giấc mơ tan biến, tôi choàng tỉnh, trán ướt đẫm mồ hôi. Bên cạnh, vợ tôi vẫn say ngủ, con trai thở đều. Tôi nằm lặng, lòng trống rỗng. Mỗi lần đi chợ Việt, nghe thoáng tiếng nhạc xưa phát từ cửa tiệm. Anh đi, anh nhớ quê nhà. Tim tôi thắt lại. Âm nhạc đưa tôi trở về những buổi tối lính hát dưới ánh trăng. Cây đàn cũ gãy những dây nhạc khàn đục. Có người cất giọng, có người ngồi lặng nghe. Giữa bom đạn, tình bạn lại sáng hơn bao giờ hết. Một lần, tôi tìm thấy trong rương cũ mảnh giấy nhòe chữ. Đó là lá thư tôi từng định gửi cho bạn, nhưng chưa kịp trao. Chữ viết run run, dòng mực nhạt. Anh em mình nếu mai này còn sống, nhất định sẽ gặp lại. Nếu một trong hai không về, thì hãy nhớ rằng đã có một tình bạn trên đời này không gì xóa nổi. Tôi cầm lá thư, bàn tay run rẩy, nước mắt chảy xuống làm nhòe thêm nét mực.
Bao năm rồi, tôi vẫn không biết số phận bạn ra sao. Nhưng trong lòng, bạn vẫn hiện hữu như ngọn lửa không bao giờ tắt. Đôi khi tôi tự hỏi rằng, có phải mình đang sống thay cả phần của bạn không? Chính suy nghĩ ấy khiến tôi cố gắng nhiều hơn. Tôi làm việc, nuôi con, lo cho gia đình. Nhưng tận sâu thẳm, tôi biết rằng tôi đang sống cùng ký ức của một người khác. Một người đã từng cùng tôi đi qua những ngày khốc liệt nhất của đời. Phần 7. Bóng đêm nơi xứ lạ. Có những đêm đông buốt giá nơi miền Bắc nước Mỹ. Tôi ngồi lặng lẽ trong căn phòng nhỏ thuê chung với 3 người bạn đồng hương. Bên ngoài, tuyết rơi trắng xóa. Những ngọn đèn đường hắt ánh sáng vàng giọt xuống mặt đường vắng lặng, phản chiếu trên lớp băng lạnh lẽo. Trong phòng, chỉ có tiếng lò sưởi kêu lách tách và tiếng gió rít qua khe cửa. Đó là lúc tôi nhớ quê nhà nhiều nhất. Nhớ con đường làng đất đỏ. Nhớ bóng dừa in trên dòng kênh. Nhớ cái quán nước đầu xóm có mùi khói bếp ngai ngái. Nhưng trên hết, tôi nhớ người bạn năm ấy. Người đã từng cùng tôi chia đôi chén cơm, ngồi nghe tiếng đàn guitar cũ rỉ rách dưới ánh trăng. Tôi thường tự hỏi, giờ này cậu ấy đang ở đâu? Cậu có vượt qua được những tháng ngày sau biến cố không? Hay đang trong một trại cải tạo nào đó, cô độc và khổ sở? Có khi nào cậu nhớ đến tôi như tôi vẫn nhớ cậu? Nỗi cô đơn ở xứ người không giống bất cứ thứ cô đơn nào tôi từng trải qua. Nó không chỉ là khoảng trống vì thiếu một người thân, mà là một vết thương triền miên vì biết rằng mình đã mất đi một phần quá khứ, mất đi cả quê hương. Có lần, tôi thức trắng đêm, viết một lá thư thật dài, định gửi về địa chỉ cũ ở quê nhà. Nhưng rồi tôi dừng lại. Tôi biết lá thư ấy sẽ chẳng bao giờ đến tay. Đường thư bị kiểm duyệt, bị chặn lại, hay tệ hơn, có thể mang đến rắc rối cho người nhận. Thế là tôi gấp lại, nhét vào chiếc hộp gỗ và cất dưới gầm giường. Đêm nối tiếp đêm, tôi viết nhiều lá thư như thế, nhưng chưa một lần dám gửi đi. Phần 8. Vết sẹo ký ức. Năm tháng trôi qua, tôi dần ổn định hơn nơi đất khách. Có công việc ổn định, có mái ấm nhỏ. Nhưng ký ức thì chưa bao giờ ngủ yên. Mỗi khi nghe một bản nhạc lính cũ trên băng cassette, lòng tôi lại nhói lên. Tôi nhớ buổi tối chúng tôi ngồi gác trong chiến hào, hát khe khẽ ca khúc Nỗi buồn hoa phượng. Tiếng hát rung rung nhưng đầy nhiệt huyết, át đi tiếng súng đạn ngoài kia. Có những đêm tôi mơ thấy mình trở về quê cũ. Con đường xưa vẫn đó, ngôi trường làng vẫn đó, chỉ có bạn tôi là không thấy đâu. Tôi đi khắp, hỏi khắp, nhưng chẳng ai biết. Tôi tỉnh dậy trong nước mắt, ngực nặng trĩu như có tảng đá đè. Vợ tôi, một người phụ nữ hiền hậu, đôi khi thấy tôi ngồi lặng trước bàn viết, cứ nghĩ tôi buồn vì công việc. Nhưng không, nỗi buồn của tôi không ai chia sẻ được. Đó là nỗi buồn của một kẻ sống sót, mang trong lòng cả một thế hệ bị lưu lạc. Mỗi lần nhìn con lớn lên, tôi càng thấm thía. Con tôi là người Mỹ, nói tiếng Mỹ, nghĩ như người Mỹ. Nhưng tôi mãi mãi là người lính năm xưa với ký ức không bao giờ phai. Và giữa tất cả, hình bóng người bạn ấy vẫn là vết sẹo chưa bao giờ liền. Giờ đây, khi tóc đã bạc gần hết, mỗi lần mở chiếc hộp gỗ cũ, tôi lại run run lật từng tờ giấy ố vàng. Những lá thư tôi đã viết suốt mấy chục năm trời, dở dang có, hoàn chỉnh có, nhưng tất cả đều chưa một lần gửi đi. Tôi viết cho người bạn năm ấy, viết như thể cậu vẫn còn đâu đó ngoài kia, chỉ cần ai đó chuyển dùm thì lá thư sẽ đến tay. Có một lá thư tôi nhớ như in. Tôi viết vào một đêm tuyết rơi gần 40 năm trước. Đêm ấy tôi run rẩy bên bàn nhỏ, ánh đèn vàng leo lét, và lòng tràn đầy khát khao được nói với cậu những điều chưa kịp nói. Bạn thân mến, đã bao nhiêu năm rồi tôi không còn biết tin tức của cậu. Tôi vẫn nhớ gương mặt gầy gò của cậu dưới ánh trăng chiến hào, nhớ giọng hát khàn đục trong những đêm trực. Tôi mong một ngày nào đó khi tất cả bình yên, ta sẽ lại gặp nhau, ngồi uống chén rượu quê và kể nhau nghe hết những điều còn dang dở.
Nếu cậu đọc được lá thư này, xin hãy tin rằng ở nơi xa xôi này vẫn có một người bạn ngày đêm nhớ về cậu. Tôi chưa bao giờ gửi đi. Những lá thư ấy giờ đây chính là kho báu cuối cùng của đời tôi. Chúng giữ lại một phần ký ức, một phần tuổi trẻ, một phần linh hồn. Và có lẽ trong tập tới, tôi sẽ đọc lại nguyên văn một lá thư cho các bạn nghe. Lá thư chưa bao giờ gửi. Lá thư của một người lính lưu lạc, vẫn tin vào tình bạn không bao giờ chết. Giọng người lính nghẹn lại. Đêm nay, tôi lại lấy bút ra. Thêm một lá thư nữa, không biết để làm gì, không biết gửi đi đâu. Có lẽ chỉ để giữ cho mình khỏi quên rằng tôi đã từng có một người bạn, một tình bạn thời loạn, mãi mãi còn đây. Tập 5. Những lá thư không gửi. Chiếc hộp gỗ dưới gầm giường. Có một chiếc hộp gỗ cũ kỹ theo tôi suốt mấy chục năm lưu lạc xứ người. Nhìn từ ngoài, nó chẳng có gì đặc biệt. Một hộp nhỏ, màu gỗ sẫm, khóa đã rỉ sét. Nhưng với tôi, nó là cả một kho báu, là phần ký ức mà tôi không bao giờ nỡ vứt bỏ. Trong hộp ấy không có vàng bạc, cũng chẳng có của cải gì. Chỉ là những xấp giấy đã ố vàng, vài phong bì cũ, vài nét chữ rung rẩy, nhòe đi vì nước mắt hay vì vết mực loang. Đó là những lá thư tôi chưa bao giờ gửi. Người ta hay nói có những điều không thể nói thành lời, nên người ta viết thư. Nhưng có những lá thư ngay cả viết xong cũng không đủ can đảm để gửi đi. Với tôi, đó là những lá thư viết cho một người bạn đã ở lại quê nhà từ ngày định mệnh 30 tháng 4 năm 1975. Đêm nay, khi tôi ngồi đây, với mái tóc bạc phơ và đôi bàn tay run rẩy, tôi muốn mở chiếc hộp ấy ra. Tôi muốn kể lại, đọc lại, để những lá thư kia không chỉ là giấy cũ mà trở thành tiếng nói, để ai đó trên đời này có thể nghe được, có thể hiểu được một tình bạn, một nỗi nhớ, một vết thương trong tim, một người lính cũ. Phần 1. Những lá thư chôn vùi. Những ngày đầu ở trại tị nạn, tôi đã bắt đầu viết thư. Khi ấy tôi còn nghĩ đơn giản, chỉ cần viết ra, nhờ ai đó mang về quê thì bạn tôi sẽ nhận được. Tôi viết dồn dập, viết bằng hết cả nỗi nhớ, cả sự lo âu. Nhưng rồi thực tế phũ phàng. Tôi biết những lá thư ấy sẽ không đến tay. Đường thư bị kiểm soát, người nhận có thể gặp nguy hiểm. Thế là tôi viết rồi cất đi. Rồi khi sang Mỹ, những đêm tuyết rơi lạnh buốt, tôi lại viết. Trong căn phòng thuê chật chội, dưới ánh đèn vàng hiu hắt, tôi lại ngồi cặm cụi như đang nói chuyện với người bạn năm xưa. Viết xong, tôi gấp lại, bỏ vào phong bì, rồi lại nhét xuống đáy hộp. Cứ thế, qua 5 tháng, hộp thư ấy ngày càng dày lên. Mỗi lá thư là một mảnh đời, một tâm sự, một nỗi đau, không biết chia cùng ai. Phần 2. Nỗi lòng trong từng con chữ. Có những lá thư tôi viết như đang kể chuyện. Tôi kể cho bạn nghe tôi đang làm gì, đi rửa chén trong nhà hàng, đi bốc vác ở chợ, rồi dần dần có công việc ổn định. Tôi kể về nỗi khó khăn khi học tiếng, khi ngập ngừng nói từng chữ tiếng Anh đầu tiên. Có những lá thư tôi viết trong những ngày lễ, Giáng sinh, Tết Tây, Tết Ta. Tôi viết về cái cảm giác ngồi một mình trong căn phòng vắng, nghe pháo hoa nổ ngoài kia mà lòng thắt lại. Tôi viết cho bạn biết rằng tôi ước gì có thể cùng nhau nâng ly rượu, chúc nhau một câu như xưa. Có những lá thư tôi viết khi lòng đau quặn, khi nghe tin đồng hương nào đó mất tích trên biển, khi nghe ai kể về những người đi cải tạo chưa trở về. Tôi không biết bạn ở đâu, còn sống hay đã mất, nhưng tôi vẫn viết như một kẻ bám víu vào chút hy vọng mong manh. Và có những lá thư tôi viết trong nước mắt. Đêm nay, tôi muốn đọc lại cho các bạn nghe một lá thư. Lá thư này tôi viết vào năm 1982, trong một căn phòng nhỏ ở California, khi tôi vừa đi làm về sau một ca dài. Tôi nhớ đêm ấy trời mưa tầm tã. Tôi ngồi bên bàn,
Cây đèn bàn hắt ánh sáng nhạt nhòa và trong đầu chỉ hiện lên hình ảnh bạn, người lính năm xưa. Tôi cầm bút và viết: Bạn thân mến, đã 7 năm rồi kể từ ngày chúng ta chia tay. 7 năm mà với tôi dài như cả một kiếp người. Tôi không biết giờ này bạn ở đâu, nhưng tôi tin ở một nơi nào đó bạn vẫn còn tồn tại. Tôi nhớ ánh mắt bạn trong buổi sáng cuối cùng ở Sài Gòn. Thành phố hỗn loạn, tiếng người chạy ngược xuôi, tiếng súng nổ dồn dập. Bạn quay lại, nắm chặt vai tôi, không nói được gì nhiều, chỉ gật đầu. Cái gật đầu ấy ám ảnh tôi suốt bao năm qua. Giờ đây, tôi đang ngồi nơi đất khách, trong căn phòng chỉ đủ kê một chiếc giường nhỏ và cái bàn gỗ cũ. Tôi đi làm quần quật mỗi ngày, lao động chân tay, bàn tay chai sần. Nhưng khi màn đêm buông xuống, khi tiếng mưa gõ nhịp ngoài cửa kính, tôi lại thấy mình cô độc vô cùng. Bạn có biết không, tôi đã nhiều lần viết thư cho bạn, nhưng rồi lại không dám gửi. Tôi sợ những lá thư ấy sẽ không bao giờ đến tay bạn. Tôi sợ chúng sẽ mang lại rắc rối cho bạn nếu bạn còn ở đó. Nhưng hôm nay, tôi vẫn muốn viết, vì tôi không thể để im lặng mãi. Tôi nhớ bạn, nhớ vô cùng. Nhớ những đêm hai đứa ngồi gác chung chiến hào, chia nhau chén cơm cứng ngắc. Nhớ tiếng đàn guitar cũ bạn gãy, những ca khúc lính nghẹn ngào. Nhớ cả những lần suýt chết trong gang tấc, mà chỉ cần quay lại là thấy bạn ở ngay bên cạnh. Bạn ơi, nếu một ngày nào đó, bằng cách nào đó, bạn đọc được những dòng này, xin hãy tin rằng ở nơi đất khách này vẫn có một người bạn ngày ngày nhớ bạn, mong bạn, chờ bạn. Tôi ước gì một ngày nào đó ta lại có thể ngồi với nhau, chỉ cần một chén rượu nhạt, một đĩa đậu phộng rang cũng đủ. Ta sẽ kể nhau nghe tất cả những năm tháng đã mất, những điều chưa bao giờ kịp nói. Bạn của tôi, xin hãy giữ lấy niềm tin. Tôi tin rằng tình bạn của chúng ta, dù chiến tranh, dù thời gian, dù khoảng cách, cũng không bao giờ chết. Bạn của cậu, người lính năm ấy. Phần 4. Lời chưa bao giờ gửi đi. Đọc lại lá thư này, tôi như thấy chính mình của 40 năm trước. Một kẻ vừa mất quê hương, vừa mất bạn, nhưng vẫn gắn giữ một ngọn lửa nhỏ trong tim. Tôi chưa bao giờ gửi đi, và càng về sau, những lá thư tôi viết ngày một nhiều hơn, nhưng tất cả đều chung một số phận, nằm yên trong chiếc hộp gỗ cùng bụi thời gian. Có người hỏi tôi, sao không đốt đi? Sao cứ giữ mãi để tự làm khổ mình? Tôi chỉ cười. Họ không hiểu, những lá thư ấy chính là sợi dây duy nhất nối tôi với quá khứ. Nếu tôi đốt đi, nghĩa là tôi đã thật sự mất bạn. Phần 5. Khép lại nhưng không kết thúc. Giờ đây khi tôi đã là một ông già, ngồi nhìn con cháu nói cười bằng tiếng Anh, tôi biết mình đã đi gần hết cuộc hành trình. Nhưng tôi không ân hận, vì tôi đã sống thật với lòng mình, đã giữ trọn vẹn tình bạn năm xưa, dẫu chỉ còn trong ký ức. Chiếc hộp gỗ vẫn còn đó, những lá thư vẫn còn đó. Một ngày nào đó, khi tôi không còn nữa, có lẽ con tôi sẽ mở ra và đọc. Tôi mong chúng sẽ hiểu rằng cha mình đã từng có một người bạn, một tình bạn đẹp đến mức vượt qua cả thời gian và không gian. Và biết đâu, ở một nơi nào đó, bạn tôi vẫn còn. Có thể bạn chưa bao giờ đọc được lá thư này, nhưng tôi tin tình bạn thì không cần lá thư để tồn tại. Nó sống mãi trong tim. Đêm nay, tôi lại ngồi trước bàn viết, mở thêm một tờ giấy trắng. Có lẽ tôi sẽ viết thêm một lá thư nữa. Một lá thư không bao giờ gửi, nhưng chỉ cần viết ra, tôi thấy mình như đang được trò chuyện với bạn. Và với tôi, thế là đủ. Tập 6. Đi tìm qua dấu vết. Mở đầu, ngọn lửa bùng dậy từ tàn tro. Có những năm tháng tôi đã tự nhủ lòng, thôi, đừng tìm nữa.
bạn tôi có lẽ đã tan vào quá khứ, đã trôi theo dòng đời mà không còn dấu vết. Nhưng rồi, một ngày, trong một buổi họp mặt cộng đồng người Việt ở California, một ông bạn già đồng hương vô tình buông một câu: ngày xưa, tôi có nghe phong thanh về một thằng bạn cũ. Nó từng hóc cải tạo ở trại Xuân Lộc, sau đó về quê, nhưng rồi không biết còn sống hay đã mất. Câu nói ấy như mồi lửa châm vào đống tro tàn. Tất cả những nỗi nhớ, những lá thư không gửi, bỗng bùng dậy. Tôi ngồi lặng cả người. Trong tim tiếng vọng vang lên: biết đâu, bạn mình vẫn còn đâu đó trên đời này. Từ hôm ấy, tôi quyết định tôi phải đi tìm. Phần 1. Bắt đầu từ những tấm ảnh cũ. Tôi về nhà, lục tung cái thùng cạc tông cất trong gara. Trong ấy có những tấm ảnh bạc màu, chụp thời lính tráng. Tấm ảnh nào cũng loang lổ, nhưng tôi vẫn nhận ra gương mặt gầy gò, đôi mắt sáng của bạn tôi. Tôi đem mấy tấm ảnh ấy phóng to, ép nhựa, đặt chúng ngay trên bàn viết, bên cạnh chiếc hộp gỗ đựng thư. Mỗi tối, tôi lại ngồi nhìn, như để ghi nhớ từng đường nét. Tôi sợ mình sẽ quên mất gương mặt ấy, sợ rằng thời gian sẽ xóa đi tất cả. Từ tấm ảnh, tôi nghĩ có thể ai đó trong cộng đồng cựu quân nhân sẽ nhận ra. Có thể chỉ cần một manh mối nhỏ, tôi sẽ lần ra dấu vết. Phần 2. Hội nhóm cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa tại Mỹ. Tôi bắt đầu tham gia các buổi họp mặt của Hội Cựu Quân nhân Việt Nam Cộng Hòa tại Mỹ. Trong những căn hội trường nhỏ, người ta ngồi quây quần, treo cờ vàng 3 sọc đỏ, uống trà, kể lại chuyện xưa. Tôi đem theo tấm ảnh, cẩn thận hỏi từng người: bác có nhận ra anh này không? Bạn tôi, lính cùng đơn vị, mất liên lạc từ sau năm 75. Người thì lắc đầu, người thì nheo mắt nhìn kỹ rồi bảo: hình như quen quen, nhưng tôi không chắc. Mỗi lần có ai nói quen quen, tim tôi lại đập rộn ràng. Nhưng rồi chẳng có gì chắc chắn. Chỉ là mảnh ghép lỏng lẻo, không đủ ghép thành bức tranh. Có một lần, một ông chú già vỗ vai tôi: ông bạn à, tìm người sau mấy chục năm khó lắm. Người còn, người mất, ai biết đâu mà lần. Tôi chỉ mỉm cười. Họ không hiểu, tôi không đi tìm để chắc chắn gặp được. Tôi đi tìm vì tôi không muốn từ bỏ. Phần 3. Mạng xã hội, con đường mới. Thời thế thay đổi. Đám trẻ trong nhà khuyên tôi: ba ơi, sao ba không lên Facebook, lên mấy diễn đàn, giờ ai cũng có mặt ở đó hết. Nghe vậy, tôi gật gù. Thế là, với đôi bàn tay run rẩy, tôi học cách gõ bàn phím. Con tôi lập cho tôi một tài khoản Facebook, rồi chỉ cách vào nhóm cộng đồng Việt Kiều, nhóm cựu quân nhân, nhóm bạn cũ tìm nhau. Tôi đăng bức ảnh cũ kèm dòng chữ: tôi là một cựu quân nhân, năm 1975 mất liên lạc với người bạn thân. Đây là ảnh chụp chung năm ấy. Ai biết tin tức, xin cho tôi hay. Ngày đầu tiên chẳng có ai trả lời. Ngày thứ hai, vài người bấm thả tim. Rồi dần dần có những bình luận: hình như tôi có gặp người giống thế này ở Houston. Coi bộ giống ông chú hàng xóm hội ở trại tị nạn bên Philippines. Mỗi bình luận tôi đều ghi chép cẩn thận như nhà thám tử. Tôi biết có thể chỉ là manh mối mơ hồ, nhưng với tôi nó quý như vàng. Tôi gọi điện cho những người để lại số liên lạc. Có người trả lời, giọng xa lạ: ồ, chắc tôi nhầm rồi. Có người bảo: có thể, nhưng lâu quá rồi, tôi không nhớ rõ. Có một lần, tôi nhận được tin nhắn từ một tài khoản xa lạ: chú ơi, cháu thấy ảnh này giống ông ngoại cháu lắm. Nhưng ông ngoại cháu mất từ năm 2001 rồi. Tôi ngồi chết lặng trước màn hình, tay run run bấm trả lời: cháu có thể gửi cho chú xem một tấm hình không? Khi tấm hình đến, tôi nhìn thật lâu. Người trong ảnh có nét giống bạn tôi, nhưng già hơn, khác hơn, và đôi mắt đã lạc đi đâu đó. Tôi không chắc, tôi không dám tin, cũng không dám phủ nhận.
những đêm sau, tôi trằn trọc, lòng vừa hy vọng vừa đau nhói. Phần 5. Cộng đồng Việt Kiều. Những cuộc gặp gỡ. Road trip. Không chỉ ở Mỹ, tôi còn liên lạc với những người bạn bên Canada, Úc, Pháp. Cộng đồng Việt Kiều ở đâu cũng có những buổi họp mặt, những nhóm cựu chiến binh. Tôi gửi ảnh, gửi lời nhắn. Có lần, trong một buổi họp mặt ở Lido, Sài Gòn, một bác già nhìn ảnh rồi lặng đi một lúc. Bác bảo, nếu tôi không lầm, anh này từng ở trại cải tạo Xuân Lộc. Tôi nhớ vì anh có giọng hát hay ca vọng cổ. Nhưng sau khi ra trại, tôi mất liên lạc. Có thể anh ấy về miền Tây. Nghe vậy, tôi bàng hoàng. Bạn tôi từng ở Xuân Lộc thật sao? Thông tin ấy trùng khớp với câu chuyện người bạn đồng hương kể năm nào. Tôi gấp rút ghi lại địa danh, tên tuổi và trong lòng lóe lên một tia sáng. Phần 6. Hành trình của trái tim. Mỗi manh mối, tôi lần theo như kẻ đi trong đêm tối, chỉ có đom đóm dẫn đường. Tôi biết, có thể đi cả đời cũng không tìm được, nhưng tôi không thấy mệt. Với tôi, hành trình này không chỉ để tìm người bạn, mà còn để tìm lại chính mình. Mỗi lần hỏi thăm, mỗi lần lật lại ký ức, tôi như được sống lại tuổi trẻ, được chạm vào những ngày xưa đã mất, được nghe chính trái tim mình đập rộn ràng như thuở còn trong chiến hào. Có đêm, tôi ngồi trước màn hình, nhìn tấm ảnh bạn tôi mà thì thầm. Cậu ở đâu? Nếu cậu còn sống, xin hãy để lại một dấu vết. Chỉ cần một lần thôi, để tôi biết rằng tình bạn của chúng ta chưa bị thời gian vùi lấp. Hành trình chưa kết thúc. Ngược lại, nó mới chỉ bắt đầu. Tôi đang bước vào chặng đường khó khăn nhất, là đi tìm qua dấu vết mong manh. Và rồi một ngày nọ, tôi nhận được một tin nhắn khác thường. Một người đàn ông, tự xưng là từng ở cùng trại với bạn tôi, bảo rằng ông còn giữ một kỷ vật có chữ ký của người bạn ấy. Tim tôi đập dồn dập. Có lẽ đây sẽ là manh mối thật sự. Tôi run rẩy như một chàng trai trẻ. Sau bao năm, liệu đây có phải là dấu hiệu cho thấy bạn tôi vẫn còn đâu đó? Tập 7. Dấu vết sống động. Trời về khuya, ngọn đèn vàng trong phòng khách nhà ông Minh hắt xuống bàn gỗ cũ kỹ, nơi phủ đầy những tấm ảnh đã ngả màu thời gian. Ông ngồi đó, lặng lẽ nhìn từng gương mặt trong bức ảnh tập thể. Đồng đội năm xưa, nụ cười trẻ trung, ánh mắt rạng rỡ. Dường như vừa chớp mắt thôi, nay đã thành kỷ niệm. Trái tim ông vẫn đau đáu một điều. Người bạn thân nhất, anh Hòa, đã ra đi. Thông tin ông nhận được chỉ là một dòng tin nhắn vội vàng từ hội nhóm cựu quân nhân. Không rõ ngày mất, không rõ phần mộ, chỉ biết rằng anh ấy không còn nữa. Thế nhưng ông Minh không để nỗi buồn chôn vùi tất cả. Trong ký ức ông, Hòa vẫn còn đó, sống động và trọn vẹn. Và ông hiểu, những ký ức này không chỉ là của riêng mình, chúng cần được trao lại cho thế hệ sau, để con cháu ông biết rằng thế hệ cha ông đã từng có những mối thâm giao sâu đậm, từng sống và chiến đấu vì nhau, từng cùng đi qua những năm tháng chẳng thể nào lặp lại. Lời nhắc nhở từ quá khứ. Một chiều cuối tuần, khi ông đang gom lại những bức ảnh cũ, thằng cháu nội tên Nam chạy lại hỏi: "Ông ơi, ông đang xem gì thế? Ai đây mà giống ông quá trời?" Ông Minh cười, chỉ vào người lính đứng cạnh mình trong tấm hình. Đây là Hòa, bạn thân của ông. Tụi ông từng sống chết có nhau nơi chiến trường. Đôi mắt Nam tròn xoe, rồi lấp lánh hiếu kỳ. "Ông ơi, giờ ông còn gặp chú đấy không?" Câu hỏi ấy như mũi dao xoáy vào lòng ông. Ông khựng lại vài giây rồi lắc đầu. Không, chú ấy mất rồi, nhưng chú ấy vẫn sống trong tim ông. Nam im lặng, rồi đặt bàn tay nhỏ bé lên bàn tay nhăn nheo của ông. Cử chỉ đó làm ông xúc động. Lần đầu tiên, ông thấy sự mất mát của mình không chỉ là nỗi buồn riêng, mà còn là cơ hội để truyền cho thế hệ sau một niềm tự hào, một ý niệm về sự gắn bó giữa người với người. Những dấu vết còn lại. Sau cuộc trò chuyện với cháu, ông Minh bắt đầu dọn lại căn phòng cũ, nơi chứa đủ loại kỷ vật, sổ tay ghi chép, thư từ, giấy tờ lặt vặt,
Ở một góc hộp gỗ, ông tìm thấy một thứ khiến trái tim ông đập mạnh. Một phong bì vàng úa, trên đó là nét chữ quen thuộc của Hòa. Lá thư đề ngày 1975, trước ngày họ chia tay nhau. Giấy đã ố, mực đã nhòe, nhưng từng câu chữ vẫn rõ ràng. Minh à, nếu sau này chúng ta thất lạc nhau, mong mày đừng quên, tao vẫn coi mày là người anh em ruột thịt. Nếu một ngày mày đọc lại lá thư này, hãy nhớ, dù ở đâu, tao cũng cầu mong mày bình an. Ông đọc chậm từng câu, nghẹn ngào. Hóa ra, Hòa đã để lại cho ông không chỉ ký ức, mà cả một lời nhắn gửi vượt thời gian. Hôm sau, ông đem lá thư ấy cho Nam xem. Thằng bé đọc xong, mắt nó sáng rực. Ông ơi, hay để con giúp ông tìm. Giờ có mạng xã hội, con nghĩ sẽ có manh mối đó. Ông Minh thoáng do dự, nhưng rồi gật đầu. Ông hiểu, đây là lúc trao ngọn đuốc cho thế hệ trẻ, không chỉ để tìm Hòa, mà còn để gắn kết gia đình mình với cộng đồng rộng lớn hơn, những người Việt tha hương, những cựu chiến binh năm xưa. Từ hôm ấy, Nam trở thành trà thủ đắc lực. Nó lập tài khoản trên Facebook, tham gia các nhóm cựu chiến binh Việt Nam ở Mỹ, hội đồng đội hải ngoại và cả những trang tưởng nhớ lính VNCH, lính Bắc, lính Nam. Bởi chiến tranh vốn đã qua, giờ chỉ còn ký ức và tình người. Cuộc tìm kiếm qua mạng. Ban đầu, Nam đăng một bài viết kèm bức ảnh cũ. Xin chào cô chú bác, ông nội cháu là Minh, từng có người bạn thân tên Hòa. Đây là hình ông và chú Hòa chụp chung năm 1973. Gia đình rất mong ai có thông tin xin liên hệ. Bài đăng nhanh chóng được chia sẻ. Có những bình luận của những người lạ. Tôi từng biết một anh tên Hòa, cùng đơn vị với bố tôi. Có thể người trong ảnh giống một cựu binh từng sang Mỹ định cư năm 1990. Hình như anh ấy có con gái ở California. Mỗi dòng bình luận khiến ông Minh vừa hồi hộp vừa bồi hồi. Dù biết Hòa đã mất, nhưng những dấu vết này chứng minh bạn ông từng sống, từng để lại bóng dáng đâu đó trong cộng đồng người Việt hải ngoại. Bức ảnh làm dậy sóng ký ức. Một ngày nọ, một tài khoản lạ gửi tin nhắn cho Nam. Tôi là con trai của một cựu quân nhân. Thấy Lình bác Hòa quen lắm. Ba tôi có giữ một album để tôi gửi cho xem. Khi tấm ảnh được gửi đến, ông Minh chết lặng. Trong ảnh là một bữa tiệc nhỏ ở Mỹ thập niên 1990. Ở góc bàn, Hòa ngồi đó, mái tóc đã hoa râm, nhưng nụ cười vẫn y nguyên ngày nào. Ông run run chạm vào màn hình điện thoại. Bao nhiêu ký ức ùa về. Lần đầu tiên sau gần nửa thế kỷ, ông thấy bạn mình trong một hình ảnh mới. Không còn là chàng lính trẻ của ngày xưa, mà là một người đàn ông trưởng thành, trừng trải, đã bước tiếp con đường đời ở một xứ sở khác. Những ngày sau đó, Nam tiếp tục liên hệ với người kia và biết thêm rằng Hòa để lại 2 người con. Một trong hai hiện vẫn sống ở California. Ông Minh ngồi lặng hẹn giờ trước thông tin ấy. Bạn đã mất, nhưng dấu vết vẫn còn trong con cháu. Cũng như ông, hôm nay, chính Nam đang giúp ông kết nối lại những mảnh rời rạc của quá khứ. Cảm giác như có một sợi dây vô hình nối liền hai thế hệ, nối liền hai gia đình. Niềm hy vọng mới. Ông Minh bỗng nhận ra, hành trình này không còn là của riêng mình. Nó đã trở thành một câu chuyện chung, nơi những đứa trẻ thế hệ sau được truyền cảm hứng, nơi cộng đồng Việt kiều và cựu binh tìm thấy sự đồng cảm. Trên bàn làm việc, lá thư cũ của Hòa và chiếc điện thoại với tấm ảnh mới đặt cạnh nhau. Một quá khứ xa xôi và một hiện tại sống động cùng tồn tại. Và ông biết, cuộc tìm kiếm vẫn chưa kết thúc, bởi vì dù Hòa đã mất, nhưng còn biết bao đồng đội, biết bao người bạn khác của thế hệ ông vẫn ở đâu đó, chờ một ngày hội ngộ. Dấu vết sống động, cuộc gọi từ phương xa. Một buổi sáng, Nam vội vàng chạy vào phòng ông. Ông ơi, con nhận được tin nhắn từ cô Lan, con gái của chú Hòa. Cô ấy muốn gọi video để gặp ông. Tim một mình chợt nhói lên. Suốt mấy chục năm, ông chưa từng nghĩ sẽ có ngày như thế. Không phải gặp lại bạn mình, mà lại gặp người thân của bạn, như một nhịp cầu nối hai cuộc đời đã từng song hành. Màn hình bật sáng, một gương mặt phụ nữ trung niên hiện lên, mái tóc đen chen lẫn sợi bạc,
đôi mắt sâu thẳm ánh lên sự xúc động. Cháu chào bác Minh, cháu là Lan, con gái ba Hòa. Nghe cháu Nam kể, cháu thật sự bồi hồi. Bác là bạn thân nhất của ba, phải không? Ông Minh nghẹn lời, cổ họng khô rát. Ông gật đầu rồi chậm rãi đáp. Đúng vậy, ba cháu và bác từng kề vai sát cánh. Chúng tôi từng sống chết có nhau. Lan khẽ cúi đầu. Ba cháu mất hơn 10 năm rồi, nhưng cả đời, ông vẫn hay kể về một người bạn tên Minh. Ba bảo nếu có duyên, mong một ngày con cháu sẽ tìm lại được gia đình bác. Nghe đến đó, ông Minh bật khóc, giọt nước mắt già nua rơi xuống màn hình. Hóa ra, dù cách xa nửa vòng trái đất, trong những năm tháng cuối đời, Hòa vẫn nhớ ông, vẫn nhắc tên ông với con cái. Tình bạn ấy không hề phai nhạt. Những mảnh ký ức được trao lại. Từ hôm đó, ông Minh và gia đình Hòa bắt đầu trò chuyện thường xuyên. Lan gửi cho ông những bức hình ba mình ở Mỹ, ngày đi làm công trong hãng xưởng, ngày dự đám cưới cộng đồng, ngày đứng trước lá cờ Mỹ cùng nhóm cụ Vinh. Mỗi tấm ảnh là một lá cắt cuộc đời mà ông Minh chưa từng được biết. Đối với ông, Hòa mãi mãi dừng lại ở hình ảnh người lính trẻ giữa chiến trường. Nhưng qua con gái, Hòa bỗng sống lại, trưởng thành từng trải, làm cha, làm chồng, làm một Việt kiều trên đất khách. Lan còn đọc cho ông nghe những dòng nhật ký mà ba cô để lại. Tối nay nhớ Minh quá, không biết cậu ấy giờ ở đâu. Có khi nào chúng tôi sẽ gặp lại. Nếu không, chỉ mong đời con đời cháu chúng tôi được biết rằng có một tình bạn từng gắn bó máu thịt, chẳng bao giờ phai. Ông Minh nắm chặt cuốn sổ tay run rẩy trong tay. Đó không chỉ là kỷ vật của Hòa, mà còn là một lời gửi gắm, một ngọn đuốc. Và ông hiểu, ngọn đuốc này đang dần được trao lại cho thế hệ sau. Cầu nối của hai gia đình. Một buổi tối, Nam đề xuất, ông ơi, hay là gia đình mình và gia đình cô Lan là một buổi gặp mặt online. Như vậy coi như hai gia đình chính thức nối lại. Ông gật đầu. Ngày hẹn đến, màn hình hiện lên nhiều gương mặt. Ông Minh và con cháu ở Việt Nam. Bên kia là Lan và em trai ở California. Mọi người cùng cười, cùng khóc, cùng chia sẻ câu chuyện về Hòa và Minh. Lan đưa con trai mình, một thanh niên sinh ra ở Mỹ, đến trước màn hình. Con, đây là bác Minh, bạn thân của ông ngoại. Con hãy nhớ, chúng ta có một phần gốc rễ ở Việt Nam và có một người bác từng cùng ông ngoại vượt qua bão giông. Chàng trai trẻ cúi đầu kính cẩn. Dạ, cháu chào bác. Từ giờ, cháu coi bác như ông ngoại thứ hai. Câu nói ấy làm tim ông Minh ấm lại. Một tình bạn đã khép, nhưng một tình thân mới vừa mở ra. Sau buổi gặp, Nam ngồi lại với ông. Ông à, con thấy hành trình này đâu chỉ là tìm bạn cho ông, nó còn là tìm lại một phần lịch sử cho cả gia đình mình. Và biết đâu, tuổi con, thế hệ sau sẽ tiếp tục đi tìm những múi dây bị thất lạc của bao gia đình Việt kiều khác. Ông nhìn cháu, nở một nụ cười hiền hậu. Trong đôi mắt ông không còn chỉ là nỗi buồn mất mát, mà là ánh sáng hy vọng. Đúng vậy, Nam à, tụi con sẽ đi xa hơn ông. Ông và bạn bè ông đã đi một nửa chặng đường, giờ là lúc các con nối tiếp. Ngọn đuốc được trao đi, không chỉ trong một gia đình, mà cho cả cộng đồng. Sự đồng giọng từ cộng đồng. Câu chuyện về cuộc hội ngộ gián tiếp giữa ông Minh và gia đình Hòa lan truyền trên mạng. Nhiều người Việt hải ngoại để lại bình luận. Nghe mà rơi nước mắt, ba tôi cũng từng có người bạn thất lạc như thế. Ước gì chúng tôi cũng tìm lại được đồng đội của cha. Những thế hệ trẻ nên tiếp tục hành trình này. Một số hội nhóm cựu binh thậm chí gửi lời mời ông Minh tham gia các buổi trò chuyện trực tuyến, nơi những người lính xưa và con cháu họ chia sẻ ký ức, tìm kiếm nhau. Như thế, hành trình không còn gói gọn trong một câu chuyện cá nhân, mà trở thành nhịp cầu cộng đồng, nơi bao nhiêu ngọn đuốc nhỏ cùng nhau tỏa sáng. Trong một buổi trò chuyện, Lan nói với ông Minh, bác ạ, bà cháu đã đi rồi, nhưng biết đâu bác còn có thể tìm lại những đồng đội khác. Hoặc là nếu không, chính chúng ta, hai gia đình sẽ cùng nhau đi tìm thay cho ba và bác, để họ ở nơi xa cũng mỉm cười. Ông Minh lặng im hồi lâu, rồi gật đầu. Ông thấy rõ con đường mở ra phía trước, không chỉ tìm một người, mà là cả một thế hệ. Không chỉ để thỏa nỗi nhớ, mà để gắn kết, để chữa lành,
để dựng lại những nhịp cầu đã từng đổ nát. Đêm đó, ông Minh ngồi một mình trước hiên nhà. Gió thổi hiu hiu, trăng sáng vằng vặc. Ông nhắm mắt như thấy Hòa đang ngồi bên cạnh, nở nụ cười hiền hậu. Mày thấy không Hòa, tụi nhỏ đã bắt đầu. Chúng nó sẽ đi xa hơn tụi mình. Tao tin sẽ còn những cuộc hội ngộ khác, không chỉ cho tao với mày, mà cho biết bao con người khác. Ông mở mắt, nhìn ra khoảng trời xa xăm. Trái tim ông nhẹ nhõm. Hành trình của ông và Hòa đã khép lại trong cõi nhân gian. Nhưng một hành trình mới của con cháu, của cộng đồng vừa mở ra. Và đó chính là dấu vết sống động mà cái chết không thể xóa nhòa. Thông điệp: bạn bè có thể mất đi, nhưng ký ức và tình nghĩa không hề mất. Nó sống mãi trong gia đình, trong thế hệ sau, trong cộng đồng. Đây là ngọn đuốc để thế hệ trẻ tiếp tục hành trình, tìm lại không chỉ một người bạn, mà cả một phần lịch sử bị bỏ quên. Tập 9. Thế hệ sau nối tiếp, khởi đầu của một hành trình mới. Sau những ngày xúc động gặp lại gia đình Hòa, ông Minh ngồi lặng trong phòng khách, mắt nhìn những tấm ảnh cũ. Lá thư của Hòa, cuốn sổ tay lem nhem, bức ảnh từ California. Tất cả đều nhắc ông rằng tình bạn không bao giờ mất. Nhưng ông cũng hiểu rằng chính ông đã già, không còn đủ sức để tiếp tục cuộc tìm kiếm như xưa. Nam, cháu trai, chạy vào phòng, tay cầm điện thoại, ánh mắt rạng rỡ. Ông ơi, con nghĩ đã đến lúc chúng ta, thế hệ trẻ, tiếp nối. Chúng ta có mạng xã hội, có cộng đồng Việt Kiều, có khả năng kết nối mọi người trên toàn thế giới. Nếu con và các bạn của con làm, chắc chắn sẽ tìm lại được nhiều người bạn, đồng đội của ông hơn. Ông Minh mỉm cười, đôi mắt long lanh. Đúng vậy, Nam à. Tụi con sẽ đi xa hơn, đi nhanh hơn. Ông đã làm được nửa chặng đường, giờ là lúc các con tiếp bước. Câu nói ấy như mở ra một chương mới, không phải của quá khứ, mà là của tương lai. Nơi ký ức của những người lính sẽ sống mãi nhờ nỗ lực của thế hệ sau. Sáng kiến của thế hệ trẻ. Nam bắt đầu nhóm bạn cùng trường, những người Việt sinh ra và lớn lên ở Mỹ, Canada, Úc và châu Âu để triển khai dự án Tìm bạn cho ba, cho ông. Họ chia sẻ câu chuyện, hình ảnh và các mảnh ký ức mà ông Minh đã kể. Một buổi chiều, trong nhóm chat video, Nam nói: mình nghĩ nếu chúng ta lập một trang cộng đồng nơi mọi người có thể đăng ảnh, thư từ hay ký ức về cha, ông, bạn bè cũ, chúng ta sẽ tạo ra một mạng lưới để nối các mảnh ký ức thất lạc. Các thành viên trong nhóm đồng ý, mỗi người bắt đầu thu thập dữ liệu từ cựu binh ở Mỹ, từ các cộng đồng Việt Kiều, từ các hội nhóm Facebook cựu chiến binh, đến những người lớn tuổi còn giữ kỷ vật từ chiến tranh. Mạng lưới ký ức mở ra. Trong những ngày đầu, họ gặp nhiều khó khăn. Thông tin thiếu, địa chỉ không còn, nhiều người đã mất. Nhưng mọi người không nản lòng. Nhờ những câu chuyện sống động, bức ảnh cũ, thậm chí chỉ là một dòng tin nhắn, họ dần kết nối lại các mảnh ghép. Một buổi tối, Nam khoe với ông Minh: ông ơi, hôm nay chúng con tìm thấy một người từng cùng đơn vị với ông. Họ còn giữ sổ tay, hình ảnh và thậm chí nhớ cả những câu chuyện nhỏ mà ông đã kể. Ông xem nè. Ông Minh nhìn những tấm ảnh, những ghi chép, đôi mắt ông rưng rưng. Như thể chiến hào năm xưa hiện ra trước mắt. Các đồng đội, những người bạn đã thất lạc, nay đang sống lại trong ký ức của thế hệ trẻ. Hành trình xuyên biên giới. Nhóm của Nam chia nhau đi đến các thành phố lớn nơi người Việt sinh sống: Los Angeles, San Jose, Toronto, Sydney, Melbourne. Họ gặp các gia đình, lục lại những album cũ, chụp lại những bức ảnh đã phai màu và ghi âm lại lời kể của các cựu chiến binh.
Trong một cuộc gặp ở San Jose, Nam gặp gia đình của một người lính từng cùng chiến hào với ông Minh. Ông ấy đã mất, nhưng con cái giữ lại những mẩu chuyện, những bữa cơm chia đôi trong rừng, những cây đàn cũ, những ca khúc lính ngân lên dưới ánh trăng, những lá thư chưa gửi. Mỗi câu chuyện khiến các thành viên trong nhóm nhận ra ký ức không chỉ là quá khứ mà còn là nền tảng để kết nối cộng đồng hiện tại. Những lá thư và kỷ vật. Một điểm nhấn trong hành trình là việc tìm thấy những lá thư viết dở chưa bao giờ gửi. Một số lá thư từ những năm 1975, 1976 được con cháu cẩn thận lưu giữ. Trong nhóm, Nam đọc to một lá thư nguyên văn, giọng run run. Minh à, nếu mày nhận được lá thư này, có nghĩa là chúng ta đã thất lạc nhau. Tao muốn mày biết rằng, tao không bao giờ quên những đêm gác, những chén cơm chia đôi và cả tiếng cười giữa bom đạn. Dù đời đưa tao đi đâu, tao vẫn cầu mong cho mày bình an. Một ngày nào đó, nếu mày đọc được những dòng này, hãy hiểu rằng tình bạn của chúng ta là bất diệt. Cả nhóm lặng đi. Một không gian trầm lắng bao trùm, nhưng đồng thời là một cảm giác ấm áp, gần gũi. Thế hệ trẻ nhận ra rằng họ đang cầm trên tay những mảnh hồn của quá khứ và có trách nhiệm nối tiếp. Sự tham gia rộng rãi của cộng đồng. Các hoạt động tìm kiếm của nhóm lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội. Các hội nhóm cựu quân nhân, cộng đồng kiều bào và cả những người trẻ quan tâm đến lịch sử đều bắt đầu chia sẻ thông tin. Họ cùng nhau tạo ra bản đồ các mối quan hệ. Ai là bạn, ai là đồng đội, ai đã mất, ai còn sống. Các con cháu người lính, thay vì ngồi chờ, đã trở thành những người kể chuyện, những nhà khảo cứu sống động. Một buổi tối, Nam gửi tin nhắn cho ông Minh. Ông ơi, chúng con vừa kết nối được một gia đình ở Toronto. Họ giữ ký ức về chú Hùng, một người lính từng sát cánh với ông. Ông biết không, cả cộng đồng giờ như một mạng lưới ký ức sống, nối nhau từ Việt Nam đến Mỹ, Canada, Úc. Ông Minh gật đầu, trong lòng tràn đầy hy vọng. Những buổi gặp mặt trực tuyến. Nhóm của Nam tổ chức các buổi họp trực tuyến định kỳ, mời cả người già và trẻ tham gia. Mỗi buổi, họ kể chuyện về chiến hào, về ký ức tuổi trẻ, về những mối tình dang dở, về bạn bè thất lạc. Trong một buổi họp, một cậu thanh niên Mỹ gốc Việt nói rằng: Con cảm thấy như đang sống trong câu chuyện của cha ông mình. Những gì ông bà kể không chỉ là lịch sử, mà là nhịp cầu giữa các thế hệ. Ông Minh lặng nhìn, nước mắt lăn trên má. Những năm tháng đã qua, bom đạn, chia ly, mất mát. Tất cả dường như được hàn gắn bằng chính những nỗ lực của thế hệ trẻ. Những kết nối bất ngờ. Trong hành trình, Nam và các bạn tìm thấy nhiều câu chuyện trùng khớp. Hai gia đình ở Úc cùng giữ ký ức về một người lính tên Thanh. Họ tưởng mất liên lạc từ lâu, giờ bỗng nhận ra rằng con cháu họ có thể gặp nhau. Một bức thư chưa gửi của một người lính khác được tìm thấy ở Toronto, có nội dung nhắc đến ông Minh. Những phát hiện này khiến nhóm nhận ra rằng hành trình không chỉ là nối lại ký ức cho ông Minh, mà còn là một chuỗi các cuộc hội ngộ tiềm năng, không chỉ cá nhân mà còn là cộng đồng. Ý nghĩa cộng đồng. Ông Minh dần nhận ra thế hệ sau đang làm điều mà ông và bạn bè ông chưa thể làm. Không chỉ tìm lại một người bạn, mà là phục hồi cả một cộng đồng ký ức. Nhìn tụi nó, tôi mới hiểu, ông nói với Nam, tình bạn, đồng đội, ký ức, tất cả sẽ không bao giờ mất nếu được trao lại cho những người biết trân trọng. Ông mỉm cười, thấy rõ con đường mà ngọn đuốc tình bạn từ Hòa đã được trao cho thế hệ trẻ. Cuối tập, ông Minh nhìn ra cửa sổ, ánh hoàng hôn trải dài. Trong lòng ông, niềm tin bùng lên. Dù Hòa đã mất, ngọn đuốc vẫn sáng trong con cháu. Cộng đồng Việt Kiều sẽ tiếp tục nối các mối dây bạn bè, đồng đội thất lạc. Một ngày nào đó, sẽ có những cuộc hội ngộ thực sự, không chỉ riêng ông, mà cho nhiều người khác. Ông thì thầm, mày thấy không Hòa, ngọn lửa không bao giờ tắt. Chỉ cần ai đó tiếp tục bước đi, ký ức của chúng ta sẽ sống mãi. Và đó là cách thế hệ sau, con cháu, nối tiếp để tình bạn, ký ức
và niềm tin được trao truyền, mở ra một chương mới cho cả cộng đồng. Tình bạn và ký ức không chỉ là của thế hệ trước, chúng có thể được trao lại, được nối dài bởi thế hệ trẻ. Ngọn đuốc từ quá khứ không bao giờ tắt nếu được truyền cho những ai biết trân trọng. Đây là nhịp cầu dẫn tự nhiên sang tập 10, Hội ngộ muộn màng, nơi những cuộc gặp gỡ thật sự diễn ra, khép lại series bằng hy vọng và kết nối. Tập 10. Hội ngộ muộn màng. Trái tim khấp khởi sau hành trình dài. 10 năm đã trôi qua kể từ ngày ông Minh bắt đầu hành trình tìm lại những người bạn thời chiến. Và cũng là 10 năm kể từ khi con cháu ông bắt đầu nối tiếp ngọn đuốc ký ức. Bao nhiêu bức ảnh, lá thư, nhật ký cũ và câu chuyện sống động đã được gom lại, trao tay, chia sẻ và kết nối. Nhưng đối với ông Minh, nỗi nhớ Hòa, người bạn thân nhất, vẫn là một khoảng trống không thể lấp đầy. Dẫu vậy, ông cảm nhận được sự trọn vẹn khác. Không phải để tìm lại một cá nhân, mà là để thấy những ký ức sống lại trong con cháu, trong cộng đồng và trong từng gia đình. Một buổi sáng sớm, Nam chạy vào phòng, mắt sáng rực. Ông ơi, có một cuộc hội ngộ sẽ diễn ra ở San Jose. Một số cựu quân nhân, đồng đội của ông và con cháu họ sẽ tham dự. Đây là cơ hội để nối lại những mối dây đã thất lạc. Ông Minh ngồi im, lòng xôn xao. Hơn nửa đời người trôi qua, cuối cùng sẽ có một ngày, ông không còn là người duy nhất ôm giữ ký ức, mà là cả cộng đồng cùng nhau chia sẻ. Hành trình đến hội ngộ. Ngày hội ngộ, ông Minh bước xuống sân bay với bước đi chậm rãi, tay nắm chặt hành lý, trong đó là cuốn sổ tay cũ, lá thư của Hòa và vài bức ảnh đã phai màu. Mỗi bước đi như kéo ông trở lại quá khứ, nơi chiến hào, nơi những đêm gác cùng bạn bè năm xưa. Ngay khi đến hội trường, ánh mắt ông quét qua những gương mặt. Có người già như ông, có thanh niên trẻ là con cháu cựu chiến binh. Có những ánh mắt lạ nhưng cũng đầy quen thuộc, vì tất cả họ đều là một phần của mạng lưới ký ức mà ông và con cháu ông đã khởi xướng. Nam chạy tới, nắm tay ông. Ông, mọi người đang chờ ông. Họ đã biết rất nhiều về ông từ những gì chúng ta chia sẻ. Ông gật đầu, hít một hơi thật sâu và bước vào phòng. Không khí tràn ngập những tiếng chào hỏi, những nụ cười và cả những giọt nước mắt. Cuộc gặp mặt đầu tiên. Ở một góc, ông Minh nhận ra một gương mặt quen thuộc, người lính từng sát cánh cùng ông năm xưa, ông Tân. Hai ông nhìn nhau, đôi mắt ánh lên niềm xúc động không thể diễn tả bằng lời. Ông Tân nắm chặt tay ông Minh. Minh, cuối cùng cũng gặp lại nhau. Bao nhiêu năm trôi qua, mình vẫn nhớ những đêm gác chung chiến hào, những chén cơm chia đôi, cây đàn cũ, tất cả vẫn sống mãi trong ký ức. Ông Minh nghẹn lời, đôi tay run run. Họ ôm nhau như thể những năm tháng mất mát, xa cách và chia ly đã tan biến trong một cái ôm. Xung quanh, con cháu của họ, thế hệ nối tiếp, đứng lặng, nhìn những người cha, ông như thấy được những câu chuyện sống động mà họ từng chỉ nghe kể. Những câu chuyện được sống lại. Mỗi góc phòng là một câu chuyện. Một người con của cựu binh mở ra lá thư cha mình viết cho đồng đội nhưng chưa bao giờ gửi, đọc nguyên văn trước mọi người. Nếu một ngày các con đọc được lá thư này, hãy hiểu rằng cha và bạn bè cha đã cùng nhau vượt qua những ngày tháng khó khăn, cùng sống chết, cùng mơ ước về một ngày bình yên. Tiếng đọc lá thư vang lên, khán phòng im lặng. Ai nấy đều xúc động, nhiều người không cầm được nước mắt. Những bức ảnh cũ được trải ra trên bàn, những nhật ký, sổ tay và cả những cây đàn cũ, tất cả đều sống lại, kết nối quá khứ và hiện tại. Cuộc gặp gỡ giữa con cháu. Một điểm đặc biệt của buổi hội ngộ là sự tham gia của con cháu. Nam giới thiệu con trai Lan, con gái của Hòa, với con trai ông Minh. Các cháu chính là những người sẽ tiếp nối hành trình này. Tình bạn và ký ức của thế hệ trước giờ là ngọn đuốc trong tay các con. Hai thanh niên nhìn nhau, ánh mắt lấp lánh sự hiểu biết và trách nhiệm. Họ không chỉ nối lại tình bạn cho cha ông, mà còn hứa hẹn sẽ xây dựng một mạng lưới kết nối cộng đồng Việt kiều trên toàn thế giới. Những đứa trẻ khác từ Úc, Canada, Mỹ cũng tham gia, chia sẻ câu chuyện gia đình mình, kể về ký ức các ông bà, cựu binh mà họ biết. Không khí hội trường như tràn ngập ánh sáng ký ức, nơi quá khứ sống cùng hiện tại và tương lai. Nhìn lại những người đã mất.
Ông Minh thầm nghĩ về Hòa, người bạn thân nhất đã không còn trên đời. Trong giây phút này, nỗi mất mát không còn nặng nề nữa. Vì dù Hòa đã mất, ký ức của anh vẫn sống trong con cháu, trong cộng đồng, trong câu chuyện mà mọi người đang kể. Ông thì thầm với chính mình: mày thấy không Hòa, ngọn đuốc vẫn cháy. Không phải chỉ riêng mình chúng ta. Tuổi trẻ sẽ tiếp tục, sẽ nối lại mọi thứ để tình bạn của chúng ta sống mãi. Một giọt nước mắt rơi, nhưng là giọt nước mắt của niềm trọn vẹn, của sự kết nối, của hy vọng. Buổi hội ngộ không chỉ kết nối ông Minh với những đồng đội, mà còn kết nối các gia đình. Con cháu các cựu binh trao đổi số điện thoại, kết bạn trên mạng xã hội, lập nhóm riêng để tiếp tục tìm kiếm những mối dây thất lạc khác. Mỗi gia đình đều mang theo ký ức của một người lính, một người bạn, một người cha, một người ông. Và từ những ký ức ấy, họ cùng nhau dựng lại một mạng lưới rộng lớn, nối liền quá khứ, hiện tại và tương lai.